Xin chào các bạn. Hiện nay Liên Hợp Quốc chính thức công nhận 193 quốc gia cũng như 2 quốc gia quan sát viên và suốt 4 thập kỷ qua, tổ chức này đã có thêm 34 thành viên mới với quốc gia trẻ nhất trên thế giới là Nam Sudan khi chính thức tách khỏi Sudan vào năm 2011. Tuy nhiên đâu đó vẫn còn nhiều vùng lãnh thổ đang đấu tranh để trở thành một quốc gia độc lập. Từ những phong trào ly khai mạnh mẽ ở châu Âu, châu Á đến các cuộc đàm phán chính trị tại châu Phi, mỗi khu vực đều có câu chuyện riêng về khát vọng tự chủ. Trong video ngày hôm nay, các bạn hãy cùng 5 phút thôi khám phá những vùng lãnh thổ có khả năng cao sẽ trở thành quốc gia độc lập trong thời gian tới nha. Bougainville. Đây là một khu vực tự trị thuộc Papua New Guinea với diện tích 9.318 km² và dân số khoảng 300.000 người. Hòn đảo không chỉ mang trong mình bản sắc riêng mà còn có một lịch sử đầy biến động trong hành trình tìm kiếm chủ quyền. Cuộc đấu tranh giành độc lập của họ bắt nguồn từ những mâu thuẫn kéo dài trong quá khứ. Từ năm 1988 đến năm 1998, khu vực này rơi vào vòng xoáy của một cuộc nội chiến khốc liệt, khiến khoảng 20.000 người thiệt mạng. Để chấm dứt xung đột thì vào năm 2000, chính quyền Papua New Guinea và Bougainville đã ký hiệp định hòa bình, đặt nền móng cho tiến trình tự trị. Trong đó quy định rằng một cuộc trưng cầu dân Ý về vấn đề độc lập sẽ được tổ chức trước năm 2020. Gần 2 thập kỷ sau, cột mốc quan trọng đã diễn ra. Từ ngày 23 tháng 11 đến ngày 7 tháng 12 năm 2019, người dân Bougainville đã đi bỏ phiếu để quyết định tương lai của mình. Kết quả cho thấy 97,7% trong số hơn 181.000 cử tri ủng hộ độc lập, với tỷ lệ tham gia bỏ phiếu lên tới 87,4%. Đây là tiếng nói mạnh mẽ khẳng định nguyện vọng của người dân, những người từ lâu đã cảm thấy gắn bó nhiều hơn với quần đảo Solomon, nơi có nền văn hóa tương đồng với họ. Sau cuộc trưng cầu, chính quyền hai bên bắt đầu các cuộc đàm phán quan trọng. Đến năm 2021, họ đồng ý rằng Bougainville có thể đạt độc lập sớm nhất vào năm 2025, nhưng không muộn hơn năm 2027, tùy thuộc vào việc hoàn thiện các bước pháp lý và chính trị. Về mặt pháp lý, nơi đây đáp ứng đầy đủ các tiêu chí theo Công ước Montevideo năm 1933 để trở thành một quốc gia có chủ quyền, đó là dân cư ổn định, lãnh thổ xác định, chính phủ hữu hiệu và khả năng tham gia quan hệ quốc tế. Kể từ năm 2005, chính quyền của hòn đảo đã vận hành độc lập trên nhiều phương diện và có các quan hệ với các quốc gia như Úc, New Zealand và các nước trong khu vực Thái Bình Dương. Tuy nhiên, con đường phía trước vẫn còn nhiều thách thức bởi một quốc gia không chỉ cần tuyên bố độc lập mà còn phải được cộng đồng quốc tế công nhận. Điều này phụ thuộc vào sự ủng hộ từ các nước lớn trong khu vực như Úc, Mỹ và Trung Quốc. Một số ý kiến cũng lo ngại rằng độc lập của Bougainville có thể khơi mào các phong trào ly khai khác trong lãnh thổ Papua New Guinea. Bên cạnh đó, vấn đề kinh tế cũng là một bài toán lớn. Hiện tại, khu tự trị này phụ thuộc nhiều vào hỗ trợ tài chính từ Papua và Úc. Để đảm bảo nền độc lập bền vững, họ cần phát triển kinh tế, nhất là việc khai thác tại mỏ Panguna, từng là một trong những mỏ đồng lớn nhất thế giới. Trong trường hợp các cuộc đàm phán diễn ra suôn sẻ và được Quốc hội Papua phê chuẩn, Bougainville có thể trở thành quốc gia độc lập trong khoảng thời gian từ năm 2025 đến năm 2027. Nếu thành công, đây sẽ là quốc gia mới nhất trên thế giới kể từ khi Nam Sudan giành độc lập vào năm 2011. Somaliland. Hiện nay, Somaliland là một quốc gia không được công nhận và được xem là một phần lãnh thổ của Somalia. Nó có diện tích 177.000 km² và dân số khoảng 6.200.000 người. Somaliland lần lượt giáp với Ethiopia ở phía nam, với Djibouti ở phía tây bắc và trải dài 740 km đường bờ biển dọc theo vịnh Aden. Đây là vị trí chiến lược với tuyến đường biển quan trọng mà gần như 1/3 lượng tàu thuyền của thế giới đi qua. Đường bờ biển của Somaliland đã khiến nó và các nước láng giềng trở thành đối tác hấp dẫn đối với các chính phủ nước ngoài đang tìm kiếm quyền tiếp cận cũng như sự hiện diện trong khu vực. Bắt đầu từ năm 1991, nơi đây tuyên bố độc lập khỏi Somalia sau cuộc nội chiến, khi chính phủ trung ương ở thủ đô Mogadishu sụp đổ. Trước đó, Somaliland từng là một thực thể độc lập ngắn ngủi từ ngày 26 tháng 6 năm 1960 đến ngày 1 tháng 7 năm 1960, sau khi giành độc lập từ Anh. Sau đó, chính quyền tại đây tự nguyện hợp nhất với Somalia thuộc Ý để hình thành Cộng hòa Somalia. Do đó, việc tuyên bố độc lập được Somaliland xem là sự khôi phục chủ quyền cũ, chứ không phải là một hành động ly khai hoàn toàn mới. Trong hơn 3 thập kỷ qua,
khu vực này vẫn luôn là một vùng lãnh thổ tự quản, có chính phủ riêng, quân đội, cảnh sát, tiền tệ và tổ chức bầu cử định kỳ. So với Somalia, Somaliland được duy trì ổn định chính trị và an ninh tương đối tốt trong khu vực sừng châu Phi đầy bất ổn. Dù chưa được công nhận, vùng đất này vẫn đạt được nhiều tiến bộ quan trọng. Vào năm 2024, tổ chức phi chính phủ Freedom House đã đánh giá nơi đây đạt được mức tự do một phần với 43 trên 100 điểm, trong khi Somalia chỉ đạt 8 điểm trong cùng năm. Cuộc bầu cử hòa bình năm 2024 tiếp tục củng cố hình ảnh Somaliland như một nền dân chủ ổn định trong khu vực. Tuy nhiên, việc thiếu công nhận chính thức vẫn là rào cản lớn đối với họ trong việc tiếp cận các tổ chức tài chính quốc tế và thiết lập quan hệ ngoại giao. Mặc dù vậy, quốc gia ly khai này vẫn không ngừng tìm kiếm các thỏa thuận kinh tế và chính trị để nâng cao vị thế của mình. Chẳng hạn vào năm 2016, họ đạt được thỏa thuận quan trọng với Dubai để phát triển cảng Berbera, một liên doanh dự kiến sẽ mang lại hàng triệu đô la doanh thu mỗi năm cho Somaliland. Hay vào tháng 1 năm 2024, chính quyền ở đây đã đồng ý cho Ethiopia thuê khoảng 32 km đường bờ biển và quyền tiếp cận cảng Berbera trên Biển Đỏ cho mục đích thương mại và quân sự trong 20 năm. Đổi lại, Ethiopia sẽ phải công nhận quyền độc lập và Somaliland được sở hữu một phần của hãng hàng không quốc gia Ethiopian Airlines. Nếu Ethiopia thực hiện cam kết này, Somaliland sẽ có được sự công nhận chính thức đầu tiên từ một quốc gia có chủ quyền, mở ra cơ hội cho các nước khác noi theo. Việc này đã làm gia tăng căng thẳng với Somalia và tiếp tục gây ra xung đột ở khu vực sừng châu Phi rộng lớn. Tuy nhiên, việc độc lập hoàn toàn khiến các chuyên gia lo ngại rằng sẽ khiến các phong trào ly khai trên lục địa này bùng nổ, chẳng hạn như Biafra của Nigeria hoặc Tây Sahara của Maroc. Kể từ khi thành lập khối lục địa vào năm 1963, chỉ có 2 lần thay đổi biên giới được công nhận rộng rãi ở châu Phi, đó là Eritrea tách khỏi Ethiopia vào năm 1993 và Nam Sudan độc lập vào năm 2011. Dù có những lợi thế rõ ràng, nhưng quá trình công nhận độc lập vẫn gặp nhiều trở ngại, bao gồm sự phản đối từ Somalia và sự thận trọng của cộng đồng quốc tế. Trong ngắn hạn, Somaliland có thể tiến gần hơn đến sự công nhận từng phần, nhưng để trở thành một quốc gia độc lập hoàn toàn được công nhận rộng rãi, họ sẽ cần vượt qua các thách thức địa chính trị phức tạp trong khu vực sừng châu Phi. Catalonia. Nằm ở phía đông bắc của bán đảo Iberia, Catalonia có diện tích khoảng 32.113 km² và là một cộng đồng tự trị trong Vương quốc Tây Ban Nha. Đối với những người đòi độc lập, cuộc đấu tranh đã bắt đầu từ cách đây hơn 3 thế kỷ, khi vua Philip đệ ngũ của Tây Ban Nha chiếm Barcelona vào năm 1714 và sau đó tiến hành các hành động đồng hóa. Quá trình xung đột kéo dài trong nhiều thế kỷ và đến năm 1932, các lãnh đạo của khu vực này tuyên bố thành lập Cộng hòa Catalonia. Đáp lại, chính phủ Tây Ban Nha đã đồng ý để nơi này trở thành vùng tự trị. Nhưng khi Francisco Franco lên nắm quyền thủ tướng vào năm 1939, giấc mơ tự do của Catalonia đã bị dập tắt bởi các chính sách đàn áp khắc nghiệt. Chỉ sau khi Franco qua đời, cuộc đấu tranh đòi độc lập mới được khởi động lại một cách nghiêm túc. Năm 2006, vùng đất này có bước tiến lớn khi đàm phán với chính quyền Madrid để yêu cầu được công nhận là quốc gia. Tuy nhiên đến năm 2010, Tòa án Hiến pháp Tây Ban Nha ra phán quyết bác bỏ yêu cầu trên, khiến làn sóng ủng hộ độc lập bùng lên mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Đỉnh điểm là cuộc trưng cầu dân Ý vào ngày 1 tháng 10 năm 2017, trong đó 90% số người đi bỏ phiếu ủng hộ ly khai. Dù cuộc trưng cầu dân Ý không được chính phủ Tây Ban Nha và cộng đồng quốc tế công nhận, nhưng nó đã phản ánh khát vọng độc lập cháy bỏng của một bộ phận lớn dân chúng Catalonia. Đến nay, cộng đồng này vẫn duy trì bản sắc văn hóa riêng với tiếng Catalan và truyền thống lịch sử lâu đời, đồng thời cũng là một trong những khu vực giàu có nhất cả nước. Với GDP khoảng 318,35 tỷ đô, nơi đây đóng góp gần 19% GDP quốc gia và khoảng 25% tổng kim ngạch xuất khẩu. Còn Barcelona, thủ phủ của Catalonia, là một trong 20 cảng biển hàng đầu của EU, xét trên khối lượng hàng hóa được xử lý tại đây. Với dân số 8.017.000 người, vùng này có tiềm năng kinh tế để tồn tại như một quốc gia độc lập, nhất là khi giữ được dòng vốn đầu tư nước ngoài và vị thế thương mại. Thực tế thì Catalonia đã xây dựng được nền tảng của một nhà nước riêng, bao gồm quốc kỳ, nghị viện và lãnh đạo. Họ cũng có lực lượng cảnh sát của mình gọi là Mossos d'Esquadra, cùng với hệ thống phát thanh truyền hình, các phái bộ ngoại giao để thúc đẩy thương mại quốc tế, cũng như hệ thống giáo dục và y tế riêng biệt. Nhưng các yếu tố ấy vẫn chưa đủ để đảm bảo một nền độc lập thật sự.
bởi họ còn phải đối mặt với các thử thách từ Tây Ban Nha với hiến pháp năm 1978 nhấn mạnh về sự thống nhất không thể chia cắt của quốc gia. Điều đó đồng nghĩa với việc bất kỳ nỗ lực độc lập đơn phương nào như tuyên bố năm 2017 đều bị coi là bất hợp pháp. Nouvelle-Calédonie. Nouvelle-Calédonie là một nhóm đảo ở phía tây nam Thái Bình Dương có diện tích 18.575 km² và dân số ước tính là 292.000 người. Là một vùng lãnh thổ đặc biệt của Pháp, nơi đây từ lâu đã là tâm điểm của phong trào đòi độc lập, phản ánh khát vọng tự do và bản sắc văn hóa mạnh mẽ của người Kanak, cộng đồng bản địa chiếm khoảng 41% dân số. Ngoài ra, khu vực này còn có sự hiện diện của những người di cư châu Âu. Một số khác là người có cha mẹ và ông bà di cư từ các thuộc địa cũ của Pháp như Algeria, Vanuatu hay Việt Nam. Với nguồn tài nguyên dồi dào, Nouvelle-Calédonie được xem là một trong những trung tâm quan trọng của ngành công nghiệp niken toàn cầu. Họ là nhà sản xuất niken lớn thứ tư thế giới, chỉ sau Indonesia, Philippines và Nga, với sản lượng gần 200.000 tấn mỗi năm, chủ yếu tới các thị trường như Nhật Bản, Hàn Quốc và Trung Quốc. Không chỉ vậy, với vị trí chiến lược giữa Thái Bình Dương, nơi đây có tiềm năng trở thành đối tác chiến lược của nhiều quốc gia. Nhất là khi chính quyền địa phương có quyền thiết lập quan hệ ngoại giao trực tiếp với các nước khác mà không cần thông qua Paris. Do đó, một số nước như Trung Quốc và Nhật Bản đã có lãnh sự quán ở đảo xa xôi này. Đặc biệt, các hội đồng nhân dân của từng bộ tộc còn có quyền ban hành luật riêng, miễn là không đi ngược lại với một số bộ luật quốc gia nhất định. Điều này đã giúp họ dần mở rộng quyền lực chính trị và bảo vệ truyền thống của mình. Khát vọng độc lập của Nouvelle-Calédonie được thể hiện rõ ràng qua 3 cuộc trưng cầu dân Ý vào các năm 2018, 2020 và 2021. Dù tỷ lệ ủng hộ độc lập tăng dần trong 2 lần đầu tiên với con số lần lượt là 43,3% và 46,7%, nhưng kết quả lần thứ 3 lại gây tranh cãi khi có 96,5% lựa chọn ở lại với Pháp. Người Kanak đã cáo buộc Paris lợi dụng đại dịch Covid-19 để gây bất lợi cho họ. Với nhiều người bản địa phải chăm sóc thân nhân bị bệnh hay tổ chức lễ tang nên không thể đi bỏ phiếu. Do đó, Mặt trận Giải phóng Dân tộc Xã hội Chủ nghĩa Kanak đã tẩy chay kết quả trưng cầu và tuyên bố sẽ tiếp tục theo đuổi chiến dịch đưa Nouvelle-Calédonie trở thành quốc gia độc lập mang tên Kanaki. Dù sở hữu tiềm năng lớn, nhưng con đường độc lập của họ vẫn đối mặt với nhiều thách thức. Một trong những vấn đề quan trọng nhất là sự phụ thuộc tài chính vào Pháp. Hiện tại, quần đảo này nhận khoảng 1,5 tỷ đô viện trợ hàng năm từ Paris, chiếm tới 15% GDP, dùng để duy trì các hoạt động giáo dục, y tế và quốc phòng. Nếu tách khỏi Pháp, họ sẽ mất nguồn tài trợ này, trong khi ngành khai thác niken vốn là trụ cột kinh tế chính, vẫn chưa thực sự ổn định do giá cả biến động và chi phí sản xuất cao. Bất bình đẳng kinh tế cũng là một vấn đề nhức nhối, khi nhiều báo cáo cho thấy người Kanak thường có mức sống thấp hơn các nhóm dân cư khác, từ đó làm dấy lên lo ngại về khả năng tự lực kinh tế của họ. Sự thay đổi luật bầu cử vào tháng 4 năm 2024 càng làm cho căng thẳng gia tăng. Trước đây, chỉ những người cư trú từ trước năm 1998 mới có quyền bỏ phiếu, nhưng theo quy định mới, bất kỳ ai sống liên tục trên đảo trong 10 năm đều được tham gia bầu cử. Quyết định trên đã vấp phải sự phản đối gay gắt từ người Kanak, dẫn đến nhiều cuộc biểu tình diễn ra để bày tỏ sự bất mãn. Có thể thấy, tương lai của Nouvelle-Calédonie không chỉ là câu chuyện về độc lập hay phụ thuộc, mà còn là bài toán về sự ổn định và phát triển bền vững. Dù lựa chọn nào phía trước, điều quan trọng nhất vẫn là đảm bảo quyền lợi của tất cả cộng đồng tại đây, giữ gìn bản sắc văn hóa và tìm ra con đường khả thi nhất để xây dựng một xã hội thịnh vượng và công bằng. Scotland. Scotland là một trong 4 phần của Vương quốc Liên hiệp Anh và Bắc Ireland, bên cạnh Anh, xứ Wales và Bắc Ireland. Vùng lãnh thổ này rộng khoảng 80.231 km², chiếm 1/3 diện tích đất liền của Vương quốc Anh và có dân số là 5.463.000 người. Trong lịch sử, Scotland từng là một vương quốc độc lập cho đến khi hợp nhất với Anh qua đạo luật liên minh năm 1707. Từ lâu, nơi này đã là tâm điểm của các cuộc tranh luận về khả năng trở thành một quốc gia độc lập. Cuộc trưng cầu dân Ý vào năm 2014, với 55% người Scotland bỏ phiếu chọn ở lại Vương quốc Anh, tưởng chừng đã khép lại vấn đề này. Nhưng phong trào đòi độc lập vẫn tiếp tục sôi nổi, đặc biệt dưới sự lãnh đạo của Đảng Dân tộc Scotland, gọi tắt là SNP. Đảng này dưới sự ủng hộ mạnh mẽ của người Scot đã liên tục thúc đẩy ý tưởng về một cuộc trưng cầu dân Ý thứ hai.
Năm 2016, 62% cử tri Scotland đã bày tỏ mong muốn vẫn ở lại Liên minh châu Âu, trong khi đa số các khu vực của Anh và xứ Wales đều chọn rời đi. Kết quả cuối cùng là Vương quốc Anh đã chính thức rút khỏi EU vào năm 2020. Điều này tạo ra sự bất mãn với chính quyền trung ương ở London, vốn bị coi là không đại diện đầy đủ cho lợi ích của Scotland. Về kinh tế, vùng đất này có nguồn tài nguyên dầu mỏ ở biển Bắc, đóng góp lớn vào nền kinh tế của Vương quốc Anh, cùng với ngành sản xuất rượu whisky và du lịch phát triển. Đảng SNP lập luận rằng độc lập sẽ cho phép Scotland tự quản lý tài nguyên và tái gia nhập EU, mở ra thị trường châu Âu. Tuy nhiên, các nhà phê bình chỉ ra rằng do phụ thuộc nặng nề vào ngân sách từ London nên khi độc lập, Scotland sẽ phải đối mặt với thâm hụt tài chính lớn, nhất là trong bối cảnh giá dầu biến động và chi phí thiết lập một quốc gia mới không hề nhỏ. Trên phương diện pháp lý và ngoại giao, việc tách khỏi Vương quốc Anh là khả thi nhưng cũng đầy phức tạp. Scotland sẽ cần đàm phán để được công nhận là quốc gia độc lập và xin gia nhập các tổ chức như EU hay NATO. Về phía EU, họ có thể chào đón Scotland để củng cố thông điệp chống chia rẽ, nhưng quá trình này sẽ mất nhiều năm và đòi hỏi sự đồng thuận từ tất cả các thành viên, bao gồm cả những nước lo ngại về tiền tệ ly khai, ví dụ như Tây Ban Nha với Catalonia. Cuối cùng, yếu tố xã hội cũng rất quan trọng. Dù phong trào độc lập có sức hút, nhưng sự chia rẽ trong dân chúng Scotland vẫn rõ rệt, với nhiều người lo ngại về bất ổn kinh tế và mất đi mối liên kết lịch sử với Vương quốc Anh. Nhìn chung, hành trình tiến tới độc lập của vùng đất này vẫn còn nhiều trở ngại, nhưng khát vọng tự quyết của người dân nơi đây sẽ tiếp tục định hình chính trị ở London trong những năm tới. Chuuk. Đây là một trong 4 bang của liên bang Micronesia, cùng với Giáp, Pohnpei và Koh Rae, sở hữu vị trí chiến lược ở Tây Thái Bình Dương. Trước đây nó từng là căn cứ quân sự quan trọng của Nhật Bản trong Thế chiến thứ hai. Chuuk có lịch sử lâu dài về xu hướng ly khai trong khu vực liên bang. Sự ủng hộ độc lập xuất phát từ bất mãn với chính phủ liên bang, vốn bị cho là phân bổ không công bằng tài nguyên và quyền lực. Với dân số khoảng 49.600 người, là bang đông dân nhất và chiếm gần nửa tổng dân số liên bang, nhưng lại chỉ nhận được khoảng 30% ngân sách từ Hiệp ước Liên kết Tự do của Mỹ. Sự bất mãn này, cùng với cảm giác bị thiệt thòi về quyền lực chính trị, đã thúc đẩy ý tưởng về một Cộng hòa Chuuk. Hơn nữa, người dân ở đây cũng có ngôn ngữ, văn hóa và truyền thống riêng, khác biệt so với các bang còn lại. Từ năm 2011, một phong trào đòi độc lập đã nổi lên, dẫn đến việc thành lập Ủy ban độc lập Chuuk. Sau đó, một cuộc trưng cầu dân ý về độc lập dự kiến diễn ra lần đầu tiên vào năm 2015, nhưng nó đã bị hoãn lại nhiều lần, đến nay vẫn chưa được tổ chức. Để đạt được quyền tự chủ, Chuuk sẽ phải đối mặt với nhiều thách thức. Đầu tiên là về vấn đề kinh tế, khi cả liên bang Micronesia đều hoạt động dựa trên Hiệp ước Liên kết Tự do với Mỹ, được ký vào năm 1986 và gia hạn năm 2023. Nếu độc lập, Chuuk sẽ mất khoản tài trợ đó, trừ khi đàm phán được một thỏa thuận riêng với Washington. Tuy nhiên, trường hợp này khó có thể xảy ra, đặc biệt dưới chính quyền Donald Trump vốn có xu hướng cắt giảm viện trợ quốc tế. Hơn nữa, kinh tế Chuuk chủ yếu dựa vào đánh cá tự cung tự cấp và có rất ít ngành công nghiệp hay dịch vụ phát triển. Trong khi GDP bình quân đầu người của cả liên bang là khoảng 4.800 đô la Mỹ, thì Chuuk thậm chí còn thấp hơn mức trung bình này. Không có nguồn thu bền vững nên nhóm đảo rất khó để duy trì một quốc gia độc lập. Chính phủ liên bang Micronesia đã phản đối mạnh mẽ ý tưởng ly khai và Mỹ cũng không ủng hộ hành động này do lo ngại mất ảnh hưởng về mặt chiến lược ở Thái Bình Dương trước sự mở rộng của Trung Quốc. Nhìn chung, để tiến tới độc lập hoàn toàn, Chuuk cần một cuộc trưng cầu dân ý thành công, sự chấp thuận từ phía liên bang Micronesia và một nguồn tài trợ thay thế viện trợ Mỹ. Nếu Trung Quốc can thiệp như đã từng làm với các quốc đảo Thái Bình Dương thì điều này có thể khả thi, nhưng sẽ gây ra nhiều căng thẳng địa chính trị. Puerto Rico. Đây là một lãnh thổ không hợp nhất của Mỹ ở vùng Caribe, có diện tích khoảng 13.792 km² với dân số là 3.200.000 người. Trong nhiều năm, tương lai của Puerto Rico luôn là chủ đề gây tranh luận sôi nổi, với việc tiếp tục là một lãnh thổ hay sẽ trở thành tiểu bang thứ 51 của Mỹ hoặc hướng tới giành độc lập hoàn toàn. Về mặt lịch sử, vùng đất này trở thành một phần lãnh thổ của Mỹ sau cuộc chiến tranh với Tây Ban Nha vào năm 1898. Sau đó, người dân ở đây chính thức là công dân của xứ cờ hoa từ năm 1917, nhưng họ không có quyền bầu cử đầy đủ trong Quốc hội Mỹ, cũng như không được tham gia bỏ phiếu tại các cuộc bầu cử tổng thống.
Điều này đã thúc đẩy các phong trào độc lập diễn ra. Nhiều cuộc trưng cầu dân Ý đã diễn ra vào các năm 2012, 2017 và 2020, nhưng lựa chọn độc lập chỉ nhận được dưới 10% sự ủng hộ, trong khi phần lớn người dân nghiêng về lựa chọn duy trì hiện trạng hoặc trở thành một tiểu bang của Mỹ. Bất chấp việc Đảng độc lập Puerto Rico lập luận rằng nền độc lập sẽ mang lại chủ quyền văn hóa và chính trị, chấm dứt sự phụ thuộc vào Washington. Mặt khác, kinh tế cũng là một rào cản lớn khi nơi đây phụ thuộc nặng nề vào hỗ trợ tài chính từ Mỹ với hàng tỷ đô la mỗi năm từ các chương trình liên bang như Medicaid và phúc lợi xã hội. Lựa chọn độc lập đồng nghĩa với việc mất đi nguồn tài trợ này, trong khi nền kinh tế lại đang gặp khó khăn và tỷ lệ nghèo đói lên đến khoảng 41%. Dù có lợi thế về du lịch, nông nghiệp, đặc biệt là cà phê và vị trí địa lý chiến lược, nhưng để xây dựng một nền kinh tế tự chủ đòi hỏi phải có thời gian và đầu tư lớn. Đây là một điều mà một quốc gia non trẻ khó đảm bảo khi không có sự hỗ trợ quốc tế đáng kể. Đó là chưa kể đến việc Washington coi hòn đảo này là tài sản chiến lược ở vùng Caribe với việc đặt căn cứ quân sự Fort Buchanan. Do đó, nếu không có lợi ích rõ ràng, Nhà Trắng sẽ không dễ dàng chấp nhận các quyết định dẫn đến tự chủ của hòn đảo. Trên trường quốc tế, Puerto Rico có thể nhận được sự ủng hộ từ các nước Mỹ Latin như một hành động chống chủ nghĩa thực dân. Gia nhập Liên Hợp Quốc cũng khả thi, nhưng việc thiết lập quan hệ ngoại giao và thương mại độc lập sẽ gặp nhiều thử thách, nhất là khi Mỹ sẽ áp đặt các hạn chế kinh tế trong giai đoạn đầu. Ambazonia. Ambazonia là một thực thể chính trị do các nhóm ly khai nói tiếng Anh tuyên bố độc lập khỏi Cameroon vào ngày 1 tháng 10 năm 2017. Khu vực này bao gồm tỉnh Tây Bắc và tỉnh Tây Nam với diện tích 42.710 km² và dân số khoảng 4.883.000 người. Cuộc xung đột ở đây được gọi là khủng hoảng Anglophone, xuất phát từ sự bất mãn của người dân nói tiếng Anh trước sự thống trị chính trị và văn hóa của chính phủ trung ương Cameroon nói tiếng Pháp. Về mặt lịch sử, trước đây Ambazonia từng là vùng Nam Cameroon thuộc Anh, một lãnh thổ ủy trị của Liên Hợp Quốc. Sau đó nó hợp nhất với Cameroon thuộc Pháp vào năm 1961 thông qua một cuộc trưng cầu dân Ý gây tranh cãi. Những người ủng hộ độc lập cho rằng sự sáp nhập này thiếu cơ sở pháp lý rõ ràng vì không có hiệp ước hợp nhất nào được đăng ký tại Liên Hợp Quốc theo Điều 102 của Hiến chương. Căng thẳng leo thang từ năm 2016 khi các giáo viên và luật sư biểu tình phản đối sự phân biệt đối xử về ngôn ngữ và hệ thống pháp lý. Sự đàn áp từ chính quyền dẫn đến cuộc nổi dậy của các nhóm vũ trang, trong đó mạnh nhất là lực lượng phòng vệ Ambazonia. Tuy nhiên, sự chia rẽ nội bộ trong phong trào đã làm suy yếu khả năng tổ chức một nhà nước hiệu quả. Về kinh tế, nơi đây có tiềm năng từ tài nguyên dầu mỏ ở vịnh Ambat, cà phê, cacao và cảng biển. Nhưng hiện tại khu vực này vẫn phụ thuộc lớn vào Cameroon và viện trợ quốc tế. Nếu độc lập, họ sẽ phải xây dựng cơ sở hạ tầng kinh tế từ đầu, cùng với nguy cơ bị chính quyền trung ương phong tỏa thương mại. Trên bình diện quốc tế, Ambazonia chưa được bất kỳ quốc gia nào công nhận chính thức. Mỹ và các nước phương Tây đều ưu tiên ổn định khu vực hơn là ủng hộ ly khai, trong khi Trung Quốc, với lợi ích kinh tế tại Cameroon cũng có thể lên tiếng phản đối. Về phía Liên Hợp Quốc và Liên minh châu Phi cũng chưa can thiệp sâu, để lại Ambazonia trong thế cô lập. Còn chính phủ Cameroon dưới sự lãnh đạo của Tổng thống Bobiza kiên quyết dùng quân sự để duy trì toàn vẹn lãnh thổ, khiến con đường độc lập càng thêm gian nan. Tóm lại, trong ngắn hạn, một mô hình tự trị mở rộng dưới sự hòa giải quốc tế sẽ là giải pháp khả thi hơn. Nhưng nếu xung đột kéo dài và Cameroon suy yếu, khả năng độc lập hoàn toàn vẫn có thể xảy ra. Còn ở hiện tại, giấc mơ về một quốc gia Ambazonia vẫn là cuộc đấu tranh chưa có hồi kết. Azawad. Đây là vùng đất khô cằn ở phía đông bắc Mali có diện tích khoảng 822.000 km² và dân số ước tính là 2.874.000 người. Azawad cũng là quê hương của người Tuareg, một dân tộc du mục luôn mong muốn được tự do. Nhìn lại lịch sử, sự bất mãn của dân tộc này không phải là điều mới mẻ. Kể từ khi Mali giành độc lập vào năm 1960, chính quyền trung ương đã bị cáo buộc là bỏ mặc khu vực phía Bắc trong nghèo đói, thiếu cơ sở hạ tầng và thiếu tiếng nói chính trị. Điều này dẫn đến nhiều cuộc nổi dậy, nhưng tất cả đều bị dập tắt. Bước ngoặt xảy ra vào năm 2011 với sự trở về của các chiến binh Tuareg từ Libya sau sự sụp đổ của nhà lãnh đạo Gaddafi. Với vũ khí trong tay, họ quyết tâm giành lại quyền tự quyết của dân tộc. Vào ngày 6 tháng 4 năm 2012, dưới sự lãnh đạo của phong trào giải phóng quốc gia Azawad, gọi tắt là MNLA,
họ đã nổi dậy chống lại chính phủ Mali và tuyên bố Azawad là một quốc gia độc lập. Nhưng niềm vui ấy chẳng kéo dài được bao lâu, bởi chỉ hơn một năm sau, nhóm này đã bị các nhóm Hồi giáo cực đoan lật đổ và giành quyền kiểm soát khu vực, kéo theo sự can thiệp quân sự của Pháp. Hiện nay, khát vọng về một quốc gia độc lập vẫn còn, nhưng tương lai của vùng đất này lại đầy bất định. Vào năm 2015, Hiệp định Algiers được ký kết giữa chính phủ Mali và các nhóm vũ trang hứa hẹn cho Azawad một mức độ tự trị riêng. Nhưng do việc thực thi quá chậm chạp nên lòng tin giữa các bên ngày càng suy giảm và xung đột nhỏ lẻ vẫn tiếp tục diễn ra. Thực tế, ngay cả khi giành lại lãnh thổ, Azawad vẫn phải đối mặt với nhiều thách thức khi mà nền kinh tế địa phương còn phụ thuộc vào chăn nuôi du mục và buôn bán xuyên Sahara, không đủ để vận hành một quốc gia hiện đại. Trong khi tài nguyên vàng và uranium chưa được khai thác đúng mức, dẫn đến một nền kinh tế thiếu nền tảng bền vững. Trên trường quốc tế, nơi đây vẫn là một thực thể không được công nhận. Trong đó Mỹ, Pháp hay Liên minh châu Phi đều phản đối ly khai vì họ lo ngại rằng một quốc gia mới xuất hiện ở vùng Sahel sẽ trở thành mảnh đất màu mỡ cho khủng bố. Còn Mali với sự hỗ trợ quân sự của Pháp và Liên Hợp Quốc vẫn quyết tâm giữ vững toàn vẹn lãnh thổ. Vậy liệu Azawad có thể độc lập hay không? Hiện tại câu trả lời vẫn là không, nhưng lịch sử cho thấy không gì là mãi mãi. Nếu Mali tiếp tục suy yếu và nếu trật tự khu vực thay đổi thì giấc mơ này có thể một lần nữa bùng lên. Greenland. Nằm giữa Bắc Đại Tây Dương, Greenland là hòn đảo lớn nhất thế giới với diện tích hơn 2.166.086 km2, nhưng dân số chỉ khoảng 56.700 người. Từ lâu, câu hỏi về nền độc lập của họ đã luôn âm ỉ, nhưng chỉ thực sự trở thành tâm điểm từ năm 2009, khi nơi đây được trao quyền tự trị mở rộng từ Đan Mạch. Theo đó, vùng đất này có quyền kiểm soát hầu hết các vấn đề, trừ quốc phòng, đối ngoại và tài chính. Đáng chú ý, đạo luật trên còn mở đường cho việc đàm phán độc lập nếu được đa số người dân Greenland ủng hộ trong một cuộc trưng cầu dân Ý. Kể từ đó, hành trình tách khỏi Copenhagen không còn là một ý tưởng xa vời mà đã trở thành mục tiêu chính trị của nhiều đảng phái. Trong đó, Inuit Ataqatigiit, đảng cầm quyền từ năm 2021, vẫn luôn chủ trương ủng hộ độc lập toàn diện với mục tiêu đạt được trong vòng một thế hệ. Người dân trên đảo cũng thể hiện mong muốn tự chủ qua các cuộc thăm dò dù chưa có trưng cầu dân Ý chính thức. Nếu có điều gì ngăn Greenland tiến đến độc lập thì đó chính là nền kinh tế còn phụ thuộc quá nhiều vào Đan Mạch, khi mà vào năm 2024 họ đã nhận khoản viện trợ lên đến 593,3 triệu đô la Mỹ, chiếm tới 1/3 tổng doanh thu công của hòn đảo. Về mặt tài nguyên thì nơi đây sở hữu các loại khoáng sản quý như đất hiếm, uranium và quặng sắt vốn rất quan trọng với sự phát triển toàn cầu hiện nay. Biến đổi khí hậu cũng làm tan băng, mở ra cơ hội khai thác và phát triển các tuyến hàng hải mới ở Bắc Cực, từ đó mang lại nguồn thu lớn nếu được quản lý tốt. Tuy nhiên, những tiềm năng này vẫn chưa đủ để thay thế nguồn trợ cấp hiện tại, vì ngành khai khoáng chưa phát triển đủ mạnh. Trong khi ngư nghiệp là xương sống của nền kinh tế Greenland, chiếm 90% xuất khẩu, nhưng khó có thể duy trì một quốc gia độc lập. Nếu không đa dạng hóa nền kinh tế và tận dụng tài nguyên thiên nhiên hiệu quả hơn, hòn đảo sẽ gặp khó khăn lớn trong việc tự đứng vững. Hơn nữa, dân số ở đây rất nhỏ và phân tán, với 70% sống dọc bờ biển, gây khó khăn trong việc xây dựng một nhà nước hiện đại. Với văn hóa Inuit chiếm ưu thế, nền độc lập được xem là cách để bảo tồn bản sắc, nhưng sự phụ thuộc lâu dài vào Đan Mạch khiến một bộ phận dân chúng e ngại về rủi ro kinh tế và chính trị khi tách rời. Nhiều cuộc khảo sát cho thấy đa số người Greenland muốn độc lập nhưng không phải ngay lập tức. Trên trường quốc tế, vị trí của Greenland rất quan trọng về mặt địa chính trị. Mỹ coi hòn đảo là một điểm chiến lược với căn cứ không quân Thule như một phần của hệ thống phòng thủ tên lửa Bắc Cực. Kể từ khi Donald Trump đắc cử lần thứ hai, ông đã nhiều lần bày tỏ ý định kiểm soát hòn đảo. Điều đó có thể phức tạp hóa quá trình độc lập nếu Greenland bị cuốn vào tranh chấp địa chính trị. Trung Quốc cũng quan tâm đến khu vực này khi đầu tư vào các dự án khai thác. Có thể nói, độc lập sẽ giúp nơi đây tự quyết định đối tác nhưng cũng đặt họ vào thế yếu nếu không có sự bảo vệ từ Đan Mạch hoặc NATO. Hiện Greenland đang tiến gần hơn bao giờ hết tới khả năng trở thành một quốc gia mới, nhưng thời điểm và điều kiện để đạt được mục tiêu này vẫn chưa rõ ràng. Vào tháng 2 năm 2025, lãnh đạo đảng Siumut Erik Johnson đã kêu gọi đẩy nhanh trưng cầu dân Ý về độc lập, cho thấy áp lực chính trị đang gia tăng. Trên đây là thông tin về 10 quốc gia sắp được thành lập. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.